chuyện tình lâu năm của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã được hé lộ với những tình tiết thật thú vị và bất ngờ. Có những câu chuyện tình yêu không bắt đầu bằng tiếng sét ái tình, cũng không kết thúc bằng một lời tuyên bố long trọng. Nó tồn tại âm thầm, lặng lẽ lớn lên qua năm tháng, đến một ngày, khi được hé lộ, người ta mới nhận ra, thì ra nó đã ở đó rất lâu rồi. Chuyện tình của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận là một câu chuyện như thế. Những ngày đầu, họ xuất hiện bên nhau với tư cách rất quen thuộc, bạn diễn, đồng nghiệp, đối tác trong công việc, không ai đặt quá nhiều kỳ vọng, không ai vội gán ghép, giữa vô vàn cặp đôi trên màn ảnh, họ chỉ là hai cái tên đứng cạnh nhau rất đúng vai. Nhưng đôi khi, tình yêu lại bắt đầu từ những điều tưởng như bình thường nhất. Một ánh mắt nhìn lâu hơn mức cần thiết, một thói quen chờ người kia nói xong mới rời đi, một sự im lặng thoải mái đến mức không cần phải lấp đầy. Chuyện tình của họ, nếu có thể gọi là tình yêu, đã đi qua rất nhiều năm mà không hề có tên gọi rõ ràng, không công khai, không phủ nhận, không giải thích. Giữa lịch trình dày đặc những thành phố khác nhau, những áp lực không thể nói ra, họ chọn cách đi bên nhau rất khẽ. Có những lúc gần, có những lúc xa, có những giai đoạn tưởng chừng chỉ còn là ký ức, nhưng điều kỳ lạ là chưa bao giờ thật sự biến mất. Fan lâu năm bắt đầu nhận ra những chi tiết nhỏ đến mức không thể đem ra làm bằng chứng, một thời điểm trùng hợp quá nhiều lần, một câu nói tưởng chừng vu vơ nhưng lặp lại ở cả hai người. Một ánh nhìn trong hậu trường khác hẳn trước ống kính, không đủ để khẳng định, cũng không đủ để phủ nhận, như một câu chuyện chỉ cần bạn tin thì nó tồn tại, còn nếu không, nó cũng chẳng cố chứng minh điều gì. Thứ khiến chuyện tình này dần được hé lộ không phải là một bức ảnh rõ ràng, cũng không phải một lời thú nhận bất ngờ, mà là thời gian cho thấy họ không rời đi, thời gian cho thấy họ vẫn ở đó dù thế giới đổi thay. Thời gian cho thấy giữa bao mối quan hệ đến rồi đi, họ vẫn chọn quay về cùng một điểm. Khi câu chuyện tình lâu năm này dần được nhắc đến, nó không làm mạng xã hội bùng nổ theo cách dữ dội, không xì căng đan, không tranh cãi quá gay gắt, không những cú sốc lớn, chỉ là một cảm giác lan ra rất chậm. À, hóa ra là vậy, thảo nào, bây giờ nhìn lại, mọi thứ đều hợp lý, nếu chỉ có ngọt ngào, câu chuyện này đã không thể kéo dài đến thế. Họ đã đi qua những giai đoạn mỗi người phải tự lớn lên một mình, đi qua những hiểu lầm không thể giải thích, đi qua những lúc lựa chọn im lặng thay vì níu kéo. Nhưng chính những điều ấy khiến tình yêu không còn là bốc đồng mà trở thành sự lựa chọn có ý thức. Đến một lúc nào đó, tình yêu không còn cần phải được gọi tên liên tục, nó hiện diện trong cách họ ở cạnh nhau rất tự nhiên. Trong sự bình thản trước dư luận, trong việc không còn cố gắng tỏ ra hoàn hảo, một tình yêu đủ lâu sẽ không cần ồn ào để tồn tại. Người ta nhìn vào câu chuyện này và dần hiểu ra một điều, không phải tình yêu nào cũng cần được chứng kiến từ đầu. Không phải mọi khoảnh khắc đều phải được chia sẻ, có những mối quan hệ chỉ thực sự bền khi được sống đúng nhịp của hai người trong cuộc. Có lẽ điều đẹp nhất của chuyện tình này không nằm ở khoảnh khắc nó được hé lộ, mà ở việc nó đã tồn tại đủ lâu để không sợ bị nhìn thấy. Không cần thanh minh, không cần giải thích, chỉ cần đứng đó rất yên. Chuyện tình lâu năm của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận có thể sẽ còn được nhắc đến, hoặc cũng có thể dần trôi vào ký ức, nhưng với những ai từng theo dõi, từng chờ đợi, từng trưởng thành cùng câu chuyện ấy, nó đã kịp để lại một điều rất quý, niềm tin rằng tình yêu không cần vội vàng, chỉ cần đủ chân thành để đi hết đường dài. Fan lâu năm là những người đã đi cùng câu chuyện này, không phải bằng sự kỳ vọng ồn ào, mà bằng sự kiên nhẫn rất lặng. Khi tin tức về chuyện tình lâu năm của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận dần được hé lộ, phản ứng đầu tiên của họ không phải là hét lên vì bất ngờ. Ngược lại, rất nhiều fan chỉ lặng đi vài giây, rồi thở ra, không phải vì sốc mà vì một cảm giác rất quen. Mình đã luôn cảm thấy như vậy. Fan lâu năm không cần bằng chứng hoàn hảo, họ đã quen với việc nhìn những điều nhỏ bé hơn tin tức. Họ nhớ cảm giác năm đó khi xem một buổi phỏng vấn tưởng như bình thường nhưng lại thấy ánh mắt của hai người dừng lại lâu hơn một nhịp. Họ nhớ những lần lịch trình trùng hợp một cách quá tự nhiên. Nhớ những giai đoạn cả hai đều im lặng, nhưng sự im lặng ấy giống nhau đến lạ. Khi câu chuyện được hé lộ, fan lâu năm không cảm thấy cuối cùng cũng thắng, họ chỉ cảm thấy một điều đã đi đúng đường của nó. Có người viết hóa ra chúng ta không tin nhầm, có người lại nói không cần công khai sớm như vậy, bây giờ là vừa đủ. Với fan lâu năm, điều quan trọng không phải là họ yêu nhau từ khi nào, mà là họ đã đi qua bao nhiêu năm mà vẫn không đánh mất nhau. Những chi tiết nhỏ trong quá khứ khi nhìn lại mới thấy là manh mối. Khi câu chuyện được soi chiếu lại bằng thời gian, những chi tiết từng bị bỏ qua bỗng nhiên hiện lên rất rõ. Trong rất nhiều năm, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận hiếm khi nhắc đến nhau trực tiếp. Không tâng bốc, không né tránh quá mức, không phủ nhận gay gắt, một kiểu im lặng vừa đủ, đủ để không bị hiểu sai, nhưng cũng đủ để không ai bước quá gần. Nhìn lại, fan mới nhận ra đó là cách bảo vệ, không phải là xa cách. Có những đoạn hậu trường không được cắt dựng kỹ, chỉ là vài giây máy quay lia qua, nhưng trong những giây ngắn ngủi ấy, fan để ý thấy ánh mắt không cần tìm kiếm, phản xạ nhìn về phía người kia trước cả khi ý thức kịp lên tiếng, một nụ cười rất khẽ, rất riêng. Những thứ đó không dành cho khán giả, chúng dành cho người đối diện. Trong các cuộc phỏng vấn riêng rẽ, cả hai từng nói những câu rất chung, thích sự bình yên, không cần quá nhiều người hiểu, quan trọng là cảm giác an toàn. Lúc đó,
fan chỉ nghĩ đó là suy nghĩ trưởng thành, nhưng khi đặt cạnh nhau, những câu nói ấy như cùng xuất phát từ một điểm. Có những năm cả hai gần như biến mất khỏi đời sống cá nhân trước công chúng. Không xì căng đan, không tin đồn mới, chỉ là lặng đi. Fan lúc ấy không hiểu vì sao, bây giờ nhìn lại mới thấy đó là những giai đoạn cần yên tĩnh để giữ lấy điều quan trọng. Không phải thay đổi lớn, chỉ là ánh mắt của hai người qua từng năm dần bớt sắc cạnh, dần bớt phòng bị, thay vào đó là sự điềm tĩnh, là cảm giác đã có nơi để quay về, khi manh mối không còn cần ghép lại nữa. Đến bây giờ, fan lâu năm không còn cần phải ghép từng chi tiết, bởi khi nhìn tổng thể, câu chuyện đã tự hoàn chỉnh, không phải là một mối tình hoàn hảo, không phải là một hành trình không vết xước, mà là một tình yêu đủ lâu, đủ sâu, đủ im lặng để đến khi được hé lộ, người ta chỉ mỉm cười và nói, cuối cùng mọi thứ cũng đã đi đến đúng chỗ của nó. Trong một mối tình dài năm, điều đáng sợ nhất không phải là cãi vã, mà là những giai đoạn không còn đứng chung một khung hình. Với Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, những giai đoạn xa nhau nguy hiểm nhất không hề ồn ào, không có lời chia tay, không có tin đồn tan vỡ, chỉ là mỗi người đi rất xa trên con đường riêng của mình. Có những năm, lịch trình của họ không hề giao nhau, người này bận rộn đến mức kiệt sức, người kia lại lặng lẽ hơn, thu mình hơn. Fan lúc ấy bắt đầu hoang mang, không phải vì không còn khoảnh khắc ngọt ngào, mà vì sự vắng mặt kéo dài. Nguy hiểm nhất là khi không còn bị bắt gặp cùng thành phố, không còn những trùng hợp nhỏ quen thuộc, không còn những dấu hiệu để fan tự trấn an. Có người đã nghĩ có lẽ họ thật sự đã buông tay, nhưng chính trong những giai đoạn xa nhau ấy, thứ còn lại mới lộ ra rõ nhất. Không ai phủ nhận ai, không ai vội vàng xuất hiện bên một người khác, không ai dùng chuyện riêng để lấp đầy khoảng trống. Xa nhau nhưng không đánh mất sự tôn trọng dành cho nhau. Đó là kiểu xa nhau rất nguy hiểm nhưng cũng rất hiếm, xa đến mức nếu không đủ yêu, đã chẳng thể đi tiếp. Khoảnh khắc fan nhận ra, lần này khác thật rồi. Có một khoảnh khắc rất rõ ràng, không cần thông báo, không cần xác nhận, chỉ là fan bỗng nhiên nhận ra, lần này khác thật rồi. Không phải vì họ thân mật hơn, cũng không phải vì xuất hiện cùng nhau nhiều hơn, mà vì cảm giác đã thay đổi. Fan bắt đầu thấy ánh mắt không còn dè chừng, nụ cười không còn cần che giấu, sự hiện diện của đối phương trở nên rất tự nhiên, không còn cảm giác phải bảo vệ, không còn cảm giác phải giấu đi, giống như hai người đã đi qua giai đoạn sợ hãi và bước vào giai đoạn đã đủ vững để không cần giải thích. Có fan nói rất khẽ, lần này họ không cần chúng ta tin nữa. Có fan khác lại nhận ra họ trông giống như đã quyết định xong mọi thứ. Đó là khoảnh khắc fan hiểu rằng dù ngày mai có công khai hay không, dù câu chuyện được kể ra theo cách nào, thì kết quả đã không còn quan trọng nữa. Bởi vì những người trong cuộc đã không còn đứng ở lằn ranh mong manh, một đoạn kết rất xa khi câu chuyện này chỉ còn là ký ức dịu dàng. Nhiều năm sau, khi mạng xã hội đã đổi khác, khi những gương mặt mới liên tục xuất hiện, khi câu chuyện của họ không còn được nhắc đến mỗi ngày, có thể khi ấy ai đó vô tình nhìn thấy một bức ảnh cũ, không phải ảnh rõ nét, chỉ là khoảnh khắc rất đời thường, và người ta mỉm cười, không phải vì tò mò, không phải vì tiếc nuối, mà vì thứ cảm xúc ấy vẫn còn nguyên vẹn. Câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận khi ấy không còn là một mối tình khiến người ta bàn tán. Nó trở thành một ví dụ rất đẹp về hai con người đã từng chọn nhau trong một thế giới quá ồn ào, về việc yêu không cần phải chứng minh, về việc bên nhau không cần phải vội vàng. Và nếu có ai hỏi cuối cùng họ có hạnh phúc không, có lẽ câu trả lời không nằm ở kết quả mà nằm ở hành trình, bởi có những câu chuyện chỉ cần đi được đến đây thôi đã đủ để gọi là một ký ức dịu dàng suốt đời.